Chào mừng quý vị và các bạn đến với kênh Nhân Tâm Audio. Quý vị có bao giờ tự hỏi, những điều thiện lương hay ghen ghét trong tâm ta có thể hiện rõ trên gương mặt và ảnh hưởng đến vận mệnh? Hôm nay, chúng ta sẽ cùng khám phá sâu hơn về mối liên hệ giữa phúc đức, nhân quả và cách chúng định hình cuộc đời mỗi người. Nếu bạn cảm thấy nội dung này ý nghĩa, đừng ngần ngại nhấn nút thích, chia sẻ video này đến bạn bè và người thân, và đặc biệt, hãy đăng ký kênh Nhân Tâm Audio để không bỏ lỡ những nội dung giá trị sắp tới nhé. Kính thưa quý vị, gương mặt một người không chỉ là những đường nét ngẫu nhiên, nó là tấm gương phản chiếu tâm hồn, là trang sách ghi lại những điều ta đã làm, đã nghĩ, đã trao đi. Người sống lương thiện, ánh mắt luôn ấm áp; người mang nặng muộn phiền, khóe môi chẳng dễ cười. Nhân quả không đợi đến kiếp sau mà hiển hiện ngay trên dung nhan chúng ta mỗi ngày. Phúc đức giống như hương thơm của một loài hoa quý, chẳng cần phô trương sắc thắm, vẫn âm thầm lan tỏa, thấm đẫm vào từng đường nét gương mặt. Ai mang trong mình đủ nhân từ, đủ thiện lương, tự khắc sẽ được bao bọc trong khí chất an nhiên, một vẻ đẹp toát ra từ bên trong. Bạn có tin rằng một gương mặt có thể kể lại câu chuyện của cả một đời người? Lời nói tuy nhẹ tựa gió thoảng, nhưng lại mang sức mạnh vạn lần hơn gươm đao sắc bén. Một lời nói thốt ra có thể là ánh sáng xua tan bóng tối u ám trong lòng ai đó, thắp lên niềm hy vọng. Thế nhưng, cũng chính một lời nói có thể là vết dao vô hình cứa sâu vào tận cùng trái tim, để lại tổn thương khó lành. Dù không thể nhìn thấy lời nói, chúng ta lại cảm nhận rõ ràng những dư chấn mà nó để lại. Một nụ cười rạng rỡ nở trên môi, một giọt nước mắt lặng lẽ lăn dài, một trái tim được sưởi ấm, hay một cánh cửa niềm tin vĩnh viễn khép lại. Có những lời nói như cơn gió xuân dịu dàng, nâng đỡ tâm hồn, xoa dịu những vết thương, giúp lòng người thêm ấm áp. Ngược lại, cũng có những lời nói như gió bấc lạnh lùng, thổi bay đi niềm vui, khiến trái tim ai đó héo úa trong cô đơn. Bởi vậy, mỗi khi cất lời, hãy tự hỏi chính mình, câu nói này mang lại yêu thương hay oán hận? Câu nói này sẽ làm dịu lòng người hay khiến tâm ai thêm muộn phiền? Lời nói không chỉ phản ánh nhân cách thật sự của một người, mà còn là yếu tố quan trọng định đoạt số phận của họ. Người thường xuyên nói lời thiện lành, tâm họ sẽ an nhiên tự tại, con đường đời cũng vì thế mà rộng mở, hanh thông. Còn những ai quen buông lời cay độc, cuộc sống của họ sẽ khó bề suôn sẻ, luôn gặp phải trắc trở. Bởi lẽ, cái miệng có thể tạo nghiệp, nhưng cũng chính cái miệng có thể tạo ra vô vàn phước lành. Đây chính là sức mạnh tiềm ẩn mà chúng ta thường bỏ qua. Giữa hai lựa chọn ấy, ta sẽ chọn gì? Có những người chỉ một lời nói thôi đã có thể làm tan vỡ một mối quan hệ, đẩy người khác rơi vào vực sâu đau khổ. Ví dụ, một lời nói nặng nề, thiếu suy nghĩ của chồng có thể khiến vợ đau lòng, dẫn đến hôn nhân đổ vỡ. Có những người chỉ một câu động viên đã cứu vớt một tâm hồn đang lạc lối. Chẳng hạn, một lời khuyên chân thành của người bạn có thể giúp ta vượt qua giai đoạn khó khăn, tìm lại niềm tin trong cuộc sống. Chỉ cần nói chậm lại một chút, nghĩ kỹ thêm một chút, có lẽ ta đã không làm tổn thương ai, cũng không khiến chính mình phải dằn vặt. Giữa thế gian đầy rẫy những bon chen, điều quý giá nhất chính là một lời nói chân thành. Một câu nói dịu dàng giữa ngày mưa gió, một lời động viên giữa lúc bế tắc có thể khiến ai đó cảm nhận được hơi ấm của tình người. Thay vì dùng lời nói để gieo oán trách hơn thua, hãy dùng nó để lan tỏa yêu thương. Chẳng ai biết trước ngày mai, chẳng ai đoán được bao lần gặp gỡ nữa, còn hay đã hết. Vậy nên, đừng nói lời làm đau lòng nhau. Một khi lời đã nói ra, có thể vĩnh viễn không thể rút lại. Thà giữ im lặng trong một khoảnh khắc, còn hơn để cả đời phải ân hận vì một lời lỡ buông. Tâm ta thế nào, miệng sẽ nói ra thế ấy. Nếu tâm đầy sân hận, lời nói sẽ như lửa, thiêu rụi mọi thiện lành xung quanh. Nếu tâm đầy từ bi, lời nói sẽ như suối mát, làm dịu đi bao muộn phiền. Vì vậy, muốn giữ miệng thanh sạch, trước hết phải giữ tâm an tịnh. Lời nói là hạt giống, gieo gì gặt nấy. Hãy chọn gieo những lời thiện lành để gặt lấy bình an. Bạn có bao giờ tự hỏi, liệu những việc làm thiện của chúng ta có thực sự thay đổi được diện mạo và số phận con người không? Cổ nhân có câu, tướng tùy tâm sinh, cảnh tùy tâm chuyển. Điều này hàm ý rằng tướng mạo của một người không chỉ là do bẩm sinh, mà quan trọng hơn, nó còn phản ánh sâu sắc tâm tính và cách sống của họ. Khi một người thường xuyên thực hành việc thiện, giữ lòng từ bi và bao dung, khuôn mặt họ sẽ dần trở nên hiền hòa, ánh mắt toát lên vẻ sáng trong, và nụ cười luôn đong đầy sự an lạc. Ngược lại, kẻ luôn chất chứa oán hận, tham lam, sân si sẽ thấy những dấu vết của phiền não và bất an sớm hằn rõ trên khuôn mặt. Khi ta chọn làm việc thiện, tâm ta sẽ rộng mở, lòng ta sẽ nhẹ nhàng và thanh thản.
Người có lòng bao dung thường ít khi phải vướng bận bởi muộn phiền, đơn giản vì họ không ôm giữ những tổn thương hay oán giận quá lâu. Họ hiểu rằng cho đi mà không tính toán thiệt hơn, biết cảm thông mà không đòi hỏi sự hồi đáp, chính là cách giải thoát bản thân. Nhờ vậy, vẻ ngoài của họ luôn toát lên một sự hiền hòa, thư thái đáng ngạc nhiên. Khoa học hiện đại cũng đã chứng minh rằng những người thường xuyên giúp đỡ người khác có xu hướng sở hữu sức khỏe tinh thần và thể chất tốt hơn. Lý do là họ không để những cảm xúc tiêu cực bào mòn tâm hồn, từ đó tránh được nhiều bệnh tật và lo âu. Vậy còn về số phận, liệu việc làm thiện có thực sự thay đổi được không? Nếu chúng ta tin vào quy luật nhân quả, ta sẽ hiểu rằng mỗi hành động, mỗi lời nói và mỗi ý nghĩ đều tạo ra một nghiệp lực nhất định. Người gieo nhân lành, dù ở hiện tại có thể gặp đôi chút khó khăn, nhưng về lâu dài chắc chắn sẽ nhận được phước báo xứng đáng. Người sống lương thiện có thể không đạt được giàu sang phú quý ngay lập tức, nhưng họ chắc chắn sẽ có được những nhân duyên tốt đẹp, những cơ hội may mắn mà những người khác khó có được. Ví dụ điển hình là một người dù bản thân không quá khá giả nhưng luôn sẵn lòng giúp đỡ hàng xóm khi khó khăn, san sẻ từng chút một. Đến khi họ gặp việc lớn trong đời, bất ngờ lại nhận được sự chung tay giúp đỡ từ rất nhiều người, đôi khi là những người họ chưa từng gặp. Đó chính là phước báu vô hình mà họ đã gieo trồng. Làm việc thiện, cốt lõi không phải để đổi lấy phước báo hay sự đền đáp, mà là để tâm mình được an. Khi tâm an, ta sẽ không bị cuốn theo những oán hận hay lo toan thường ngày. Cuộc đời ta sẽ trở nên nhẹ nhàng hơn. Dù đối diện với những khó khăn hay thử thách, ta cũng không đánh mất niềm tin và sự bình tĩnh. Và chính khi tâm an, diện mạo cùng số phận của ta cũng sẽ dần chuyển biến theo hướng tích cực. Bởi vậy, muốn cải thiện tướng mạo, muốn thay đổi vận mệnh, không có con đường nào vững chắc và tốt đẹp hơn là sống lương thiện. Từng hành động nhỏ bé, từng lời nói chân thành, từng suy nghĩ hướng thiện, tất cả đều là những hạt giống quý giá, góp phần tạo nên một cuộc đời tốt đẹp hơn, rạng rỡ hơn. Làm thế nào để nhận biết người có phúc khí qua nhân tướng? Trong nhân tướng học, diện mạo của một người không chỉ là hình thức bên ngoài, mà còn phản ánh tâm hồn, trí tuệ và phúc khí mà họ tích lũy được. Người có phúc khí thường toát ra một loại năng lượng nhẹ nhàng thu hút, khiến người khác cảm thấy dễ chịu khi ở bên cạnh. Nhìn vào nét tướng mạo, cử chỉ và thần thái, ta có thể phần nào nhận biết được một người có phúc khí hay không? 1. Khuôn mặt hiền hòa, đường nét cân đối. Những người có phúc khí thường có khuôn mặt đầy đặn, không gân guốc, cũng không thô cứng nặng nề. Đường nét khuôn mặt hài hòa, không quá sắc bén, không có nhiều nếp nhăn khắc khổ. Trong nhân tướng học, khuôn mặt tròn hoặc bầu dục thường là tướng mặt của người có hậu vận tốt, sống sung túc và được nhiều người yêu mến. Đặc biệt, người có phúc khí thường có vùng trán rộng và sáng, thể hiện trí tuệ và sự thông thái. Một vầng trán đầy đặn, không có nhiều vết sẹo hay nếp nhăn sâu, chứng tỏ họ là người có nội tâm an nhiên, gặp nhiều may mắn trong cuộc sống. 2. Đôi mắt sáng có thần thái. Đôi mắt là cửa sổ tâm hồn, thể hiện rõ nhất nội tâm và vận khí của một người. Người có phúc khí thường sở hữu đôi mắt sáng trong và có thần. Khi nhìn vào đôi mắt của họ, ta sẽ cảm thấy có sự tĩnh lặng, trí tuệ và lòng nhân ái bên trong. Ngược lại, những người hay sân hận, đố kỵ hoặc mang tâm địa không tốt, đôi mắt của họ thường có sự vần đục hoặc ánh nhìn không ngay thẳng, dễ dao động. Người có đôi mắt luôn ánh lên vẻ bình thản, ấm áp, thường là người sống lương thiện, biết tu dưỡng bản thân và có nhân duyên tốt đẹp. 3. Giọng nói ấm áp điềm đạm. Người có phúc khí không chỉ toát ra vẻ ngoài thiện lành, mà ngay cả giọng nói của họ cũng có sự nhẹ nhàng, dễ nghe. Họ không nói chuyện quá nhanh, cũng không cao giọng hay gay gắt. Âm thanh của họ mang đến cảm giác dễ chịu, khiến người nghe cảm thấy yên tâm và tin tưởng. Những người hay cáu gắt sân si, nói lời thị phi hoặc độc địa thường có giọng nói sắc nhọn, chói tai. Người có phúc khí thì ngược lại, lời nói của họ luôn ôn hòa, mang theo sự chân thành và trí tuệ. 4. Nụ cười hiền hòa, nhân hậu. Nụ cười là một trong những dấu hiệu rõ ràng nhất để nhận biết một người có phúc khí hay không. Người có phúc khí thường hay cười, nhưng đó là nụ cười chân thật, tỏa ra sự ấm áp và dễ chịu. Họ không cười gượng gạo hay có nét giả tạo. Nụ cười của họ mang đến cảm giác an tâm cho người đối diện, tạo sự gần gũi và thoải mái. Những người có nụ cười hiền từ, ánh mắt dịu dàng thường là những người có tấm lòng lương thiện, bao dung và được nhiều người yêu mến. 5. Dáng đi khoan thai, phong thái điềm đạm. Một người có phúc khí thường có dáng đi khoan thai, ung dung, không vội vàng hấp tấp, cũng không cúi gằm xuống đất. Phong thái của họ luôn toát lên vẻ tự tin, nhưng không phải sự kiêu ngạo mà là sự bình tĩnh và vững chãi. Những người bước đi nhẹ nhàng, dáng người thẳng, đầu hơi ngẩng cao, thể hiện nội tâm ổn định,
không bị cuộc sống xô đẩy. Ngược lại, người hay cúi đầu, bước đi gấp gáp, hoặc đi mà lưng gù, vai rụt thường là người mang nhiều lo toan, bất an và vận khí kém. 6. Làn da tươi sáng, thần sắc rạng rỡ. Làn da cũng phản ánh tình trạng sức khỏe và phúc khí của một người. Người có phúc khí thường có làn da tươi sáng, không cần quá trắng, nhưng luôn có độ hồng hào, khỏe mạnh. Đây là dấu hiệu của một tinh thần an vui, ít lo lắng và không bị gánh nặng cuộc sống làm cho tiêu hao năng lượng. Những người có làn da xám xịt, nhiều vết nhăn, thần sắc mệt mỏi thường là người hay suy nghĩ tiêu cực, sống trong lo lắng và phiền muộn. 7. Tâm hồn lương thiện, hay giúp đỡ người khác. Bên cạnh những đặc điểm nhân tướng bên ngoài, một người có phúc khí còn thể hiện qua hành động của họ trong cuộc sống. Những người hay giúp đỡ người khác, sống bao dung, không toan tính thiệt hơn, thường tích lũy được nhiều phước báu. Người có lòng lương thiện, nhân hậu, dù không giàu sang về vật chất, nhưng cuộc đời của họ luôn được quý nhân giúp đỡ, có nhiều cơ hội tốt đẹp. Đây chính là sức hút của một người có phúc khí. Họ luôn mang đến cảm giác bình an, đáng tin cậy cho những người xung quanh. 8. Ít sân si, không hay tranh cãi. Một người có phúc khí không bao giờ lãng phí thời gian vào những cuộc tranh cãi vô bổ. Họ biết cách nhường nhịn, không cố chấp, tranh hơn thua vì những chuyện nhỏ nhặt. Người có phúc khí không phải là người dễ bị bắt nạt, mà là người biết giữ tâm bình thản trước những thị phi. Họ hiểu rằng cuộc sống có nhân quả, điều gì không thuộc về mình thì không cần cưỡng cầu. Vì vậy, họ không hơn thua từng lời nói, không chấp nhặt những chuyện nhỏ, nên lúc nào cũng nhẹ nhàng, vui vẻ. Người có phúc khí không phải là người giàu có nhất, cũng không nhất thiết phải có địa vị cao trong xã hội, mà là người có một tâm hồn đẹp, một phong thái điềm đạm và một cuộc sống an nhiên. Tướng mạo của một người không cố định mà thay đổi theo thời gian, theo cách sống và suy nghĩ của họ. Muốn có phúc khí, trước hết phải tu tâm dưỡng tính, sống lương thiện, biết cho đi, biết nhẫn nhịn. Khi nội tâm tốt đẹp, diện mạo sẽ dần trở nên hiền hòa. Vận mệnh cũng sẽ ngày càng tốt hơn. Phúc khí không phải là thứ có thể cầu xin, mà là thứ tự bản thân mỗi người phải tích lũy. Khi sống đúng đạo nghĩa, giữ lòng thiện lương, làm nhiều việc tốt, thì dù không cầu, phúc khí cũng tự nhiên đến bên mình. Nghiệp báo và oán khí có thể ảnh hưởng đến vận mệnh ra sao? Trong triết lý nhân quả của Phật giáo, nghiệp báo và oán khí là hai yếu tố quan trọng tác động trực tiếp đến cuộc sống và vận mệnh của một con người. Nghiệp báo là kết quả của những hành động trong quá khứ, dù tốt hay xấu, đều ảnh hưởng đến cuộc đời hiện tại và tương lai. Oán khí là năng lượng tiêu cực tích tụ từ sự hận thù, oán trách và đau khổ, có thể che mờ tâm trí, dẫn con người vào những con đường sai lầm. Khi hiểu được mối quan hệ giữa nghiệp báo, oán khí và vận mệnh, chúng ta sẽ biết cách sống đúng đắn hơn để tránh hậu quả xấu và tích lũy phước báo cho tương lai. Nghiệp là quy luật nhân quả trong vũ trụ. Mọi hành động, lời nói, suy nghĩ của chúng ta đều tạo ra nghiệp, dù là thiện hay ác, rồi chính chúng sẽ quay trở lại với chúng ta vào một thời điểm thích hợp. Một người làm việc thiện thì nhận được phước báo, còn một người gieo rắc khổ đau cho người khác thì sớm muộn cũng sẽ gánh chịu hậu quả. Nghiệp thiện là người thường xuyên giúp đỡ người khác, làm việc phúc đức, sống chân thành sẽ tích lũy được thiện nghiệp. Họ sẽ có một cuộc sống bình an, thuận lợi, luôn gặp quý nhân phù trợ, ít gặp trắc trở. Ví dụ, một cô gái trẻ tuy xuất thân nghèo khó nhưng luôn chăm sóc cha mẹ già, giúp đỡ bạn bè gặp nạn. Sau này, cô lại được một người tốt bụng giúp đỡ, tạo điều kiện cho cô lập nghiệp, cuộc sống dần trở nên khấm khá. Nghiệp ác là người sống ích kỷ, hại người lợi mình, gian dối, tham lam sẽ tạo nghiệp xấu. Nghiệp này có thể không đến ngay lập tức, nhưng chắc chắn sẽ ảnh hưởng đến cuộc sống sau này, gây ra nhiều tai họa khó khăn. Có những người từ nhỏ đã gặp bất hạnh, chịu nhiều khổ đau, đó có thể là kết quả của nghiệp báo từ đời trước. Ngược lại, có những người dường như sinh ra đã có số hưởng, làm gì cũng thuận lợi, đó là nhờ vào thiện nghiệp họ đã tích lũy. Còn oán khí là nguồn năng lượng xấu phát sinh từ hận thù, ghen ghét, đố kỵ và lòng oán trách. Nó không chỉ ảnh hưởng đến tinh thần, mà còn tác động đến cả vận mệnh của một người. Khi một người ôm trong lòng quá nhiều oán hận, họ sẽ tự trói buộc bản thân vào những đau khổ, từ đó cuộc đời cũng gặp nhiều điều bất hạnh. Oán khí từ bản thân là một người luôn sống trong sự oán trách, đổ lỗi cho người khác, thay vì tự nhìn nhận bản thân, sẽ luôn cảm thấy bất mãn, tiêu cực. Suy nghĩ đó khiến họ thu hút những điều không may vào cuộc sống. Ví dụ, một người luôn cảm thấy cuộc đời bất công, oán trách số phận, không ngừng than phiền về mọi thứ, dần dần sẽ thu hút những điều tiêu cực đến với mình, khiến cuộc sống càng thêm bế tắc. Oán khí từ người khác là khi làm tổn thương ai đó, khiến họ căm ghét, oán hận mình.
nguồn năng lượng tiêu cực đó có thể bám lấy mình và ảnh hưởng đến cuộc sống sau này. Nhiều người vì gieo đau khổ cho người khác mà cả đời sống trong bất an, gặp hết chuyện xui xẻo này đến chuyện xui xẻo khác. Có câu, hận thù như uống thuốc độc, rồi mong người khác chết. Giữ oán khí trong lòng cũng giống như tự mình khóa chặt cửa hạnh phúc, ngăn vận may đến với mình. Nghiệp báo và oán khí có thể ảnh hưởng đến vận mệnh theo nhiều cách khác nhau, từ công danh, sự nghiệp đến sức khỏe, hạnh phúc gia đình. Sự nghiệp bấp bênh, khó thăng tiến, người tạo nghiệp xấu, gian dối, hại người để tiến thân thường gặp nhiều trắc trở. Họ có thể giàu có trong một thời gian ngắn, nhưng về lâu dài, những điều xấu họ gây ra sẽ quay lại và khiến họ thất bại, thảm hại. Chẳng hạn, một doanh nhân dùng thủ đoạn lừa gạt để kiếm tiền, có thể phất lên nhanh chóng nhưng cuối cùng lại bị phá sản, danh tiếng tiêu tan. Oán khí từ những người họ làm tổn thương cũng có thể khiến công việc của họ gặp nhiều rắc rối, không ai muốn hợp tác hay giúp đỡ. Sức khỏe suy yếu, nhiều người mang nghiệp xấu, oán khí nặng nề thường có tinh thần bất an, lo lắng, dễ sinh bệnh. Những cảm xúc tiêu cực tích tụ lâu ngày có thể dẫn đến stress, trầm cảm, thậm chí ảnh hưởng đến hệ miễn dịch và gây ra nhiều căn bệnh nguy hiểm. Gia đình bất hòa, tình cảm rạn nứt, người sống ích kỷ hay sân hận, oán trách sẽ tạo ra nghiệp xấu trong mối quan hệ gia đình. Họ có thể bị người thân xa lánh, vợ chồng không hòa thuận, con cái không hiếu thuận. Một người đàn ông thường xuyên quát mắng vợ con, thiếu sự quan tâm, cuối cùng gia đình tan vỡ, con cái xa lánh, sống trong cô độc. Oán khí tích tụ trong gia đình cũng khiến các thế hệ sau chịu ảnh hưởng, khó có được cuộc sống an yên. Vận mệnh không suôn sẻ, là một người mang nhiều oán khí, tạo nhiều nghiệp xấu, thường khó có được cuộc đời hanh thông. Họ sẽ luôn gặp những trở ngại, dù có cố gắng thế nào, cũng khó đạt được thành công bền vững. Dù đã tạo nghiệp xấu hay mang oán khí nặng nề, con người vẫn có thể thay đổi số phận bằng cách sống thiện lành, tu dưỡng bản thân. Làm nhiều việc thiện, giúp đỡ người khác, làm phúc, bố thí sẽ giúp giảm bớt nghiệp xấu và tăng thêm phước báu. Buông bỏ oán hận, không ôm hận thù trong lòng, học cách tha thứ và buông bỏ quá khứ để tâm hồn thanh thản hơn. Sám hối và sửa đổi, nếu biết mình đã làm sai, hãy thành tâm sám hối, thay đổi cách sống và không lặp lại những sai lầm cũ. Tụng kinh, niệm Phật, thiền định, những phương pháp này giúp thanh lọc tâm trí, chuyển hóa nghiệp xấu thành thiện nghiệp và hóa giải oán khí. Nếu biết gieo nhân tốt để gặt quả lành, khi sống chân thành, ngay thẳng, không làm hại ai, không sân si thì cuộc đời cũng sẽ trở nên nhẹ nhàng và bình an hơn. Nghiệp báo và oán khí không phải là điều siêu nhiên mà là kết quả của những hành động, suy nghĩ và lời nói trong quá khứ. Vận mệnh không hoàn toàn cố định mà có thể thay đổi khi con người biết tu sửa và sống thiện lành. Nếu muốn có một cuộc đời an yên, hạnh phúc, hãy bắt đầu từ việc buông bỏ oán hận, sống chân thành và tích lũy thiện nghiệp. Khi tâm an, nghiệp lành, cuộc đời tự khắc sẽ hanh thông. Phúc đức có thể truyền từ thế hệ này sang thế hệ khác không? Phúc đức là một khái niệm quan trọng trong triết lý nhân quả. Khi một người sống thiện lành, giúp đỡ người khác, tích lũy công đức, họ không chỉ tự tạo ra phước báo cho bản thân mà còn để lại ảnh hưởng tốt đẹp cho con cháu. Đây không phải là sự truyền thừa mang tính huyết thống như tài sản hay danh vọng mà là một sự lan tỏa của những giá trị tốt đẹp trong gia đình. Nhìn vào thực tế, những gia đình có truyền thống nhân đức, sống lương thiện thường có hậu vận phát triển, thịnh vượng hơn. Con cháu lớn lên trong môi trường được giáo dục về đạo đức, biết cách sống chân thành, biết kính trên nhường dưới thì dù không sinh ra trong gia cảnh giàu có, họ vẫn có cơ hội xây dựng một cuộc sống tốt đẹp. Ngược lại, nếu một gia đình chỉ tích lũy tiền bạc mà không vun đắp giá trị đạo đức, con cháu dù có nhiều của cải cũng dễ sa ngã, sống không hạnh phúc, thậm chí đánh mất tất cả. Phúc đức không phải là thứ có thể nhìn thấy ngay lập tức như một món đồ thừa kế, đó là nền tảng sâu xa được tích lũy từ đời này sang đời khác. Có những gia đình cha mẹ tích thiện nhưng con cái vẫn gặp khó khăn. Điều này không có nghĩa là phúc đức không được truyền lại mà có thể con cháu vẫn đang trả nghiệp của chính họ. Phúc đức giống như một tấm đệm mềm giúp con người có thể giảm bớt những va vấp trong cuộc đời nhưng mỗi người vẫn phải tự tạo ra phước lành cho riêng mình. Có những gia đình mà nhiều thế hệ đều gặp may mắn, công danh sự nghiệp hanh thông. Điều này không đơn thuần chỉ là tài năng hay sự chăm chỉ mà còn nhờ vào nền tảng phúc đức của tổ tiên để lại. Khi tổ tiên sống tốt, làm nhiều việc thiện, không tạo ác nghiệp, năng lượng tốt đẹp đó có thể lan tỏa đến con cháu, giúp họ gặp được nhiều điều thuận lợi trong cuộc đời. Ví dụ, gia đình ông An 3 đời làm nghề y, luôn hết lòng cứu chữa người bệnh, không màng danh lợi. Đến đời cháu, dù không theo nghề y nhưng lại được nhiều người giúp đỡ, hỗ trợ trong sự nghiệp kinh doanh, công việc thuận lợi.
gia đình ấm êm. Tuy nhiên, phúc đức không phải là thứ có thể truyền mãi nếu thế hệ sau không biết giữ gìn và tiếp tục bồi đắp. Nếu con cháu sống không có đạo đức, tạo nhiều nghiệp xấu thì phước báo của cha ông cũng sẽ dần tiêu hao. Giống như một kho báu, nếu không biết cách sử dụng và tiếp tục làm giàu thêm, nó cũng sẽ cạn kiệt. Ngược lại, nếu con cháu biết cách tu dưỡng bản thân, sống thiện lành, phúc đức không chỉ duy trì mà còn có thể ngày càng lớn mạnh hơn. Một gia đình có truyền thống hiếu thuận, biết giúp đỡ người khác thì dù gặp khó khăn cũng luôn có quý nhân giúp đỡ, vận may dễ đến. Điều này không phải là sự trùng hợp ngẫu nhiên mà là kết quả của những nhân duyên thiện lành mà tổ tiên đã gieo trồng. Những người sinh ra trong gia đình có nền tảng đạo đức tốt thường có cách suy nghĩ tích cực, ít sân hận, ít tạo ác nghiệp, từ đó cuộc sống cũng an lành hơn. Phúc đức có thể truyền từ thế hệ này sang thế hệ khác nhưng nó không phải là thứ cố định hay bất biến. Mỗi người đều phải tự tạo ra nghiệp lành của riêng mình. Nếu chỉ ỷ lại vào công đức của tổ tiên mà không chịu tu dưỡng, phước báo cũng sẽ dần cạn kiệt. Ngược lại, nếu biết trân trọng, tiếp tục làm điều thiện, không chỉ giữ được phúc lành của cha ông mà còn có thể nhân rộng cho đời sau. Phúc đức là một món quà vô hình mà những người đi trước để lại. Nó không phải là tài sản có thể nhìn thấy ngay nhưng lại có sức ảnh hưởng sâu sắc đến vận mệnh của một gia tộc. Nếu muốn có một đời sống bình an, hạnh phúc không chỉ cần làm giàu về vật chất mà còn phải biết vun đắp những giá trị đạo đức. Một gia đình có phúc đức sâu dày, con cháu sẽ được hưởng sự bảo hộ vô hình, giúp họ vượt qua những thử thách, tránh được tai ương, gặp nhiều điều thuận lợi trong cuộc sống. Liệu khoa học hiện đại có thể lý giải được quan niệm về âm đức và vận mệnh không? Quan niệm về âm đức và vận mệnh đã tồn tại từ lâu trong văn hóa phương Đông, đặc biệt là trong triết lý Phật giáo và Đạo giáo. Theo quan niệm này, âm đức là những điều thiện lành mà con người làm một cách thầm lặng, không phô trương, không cầu báo đáp nhưng lại có tác động sâu xa đến vận mệnh của chính họ và cả thế hệ sau. Vận mệnh theo cách nhìn này không hoàn toàn cố định mà có thể thay đổi nhờ vào những hành động thiện hay ác của con người. Tuy nhiên, liệu khoa học hiện đại có thể lý giải được những điều này hay không? Dưới góc độ khoa học, dù không thể trực tiếp chứng minh sự tồn tại của âm đức hay vận mệnh theo cách hiểu truyền thống nhưng nhiều nghiên cứu tâm lý học, xã hội học và cả vật lý lượng tử đã đưa ra những góc nhìn thú vị có thể giúp lý giải phần nào mối quan hệ giữa nhân quả, đạo đức và cuộc sống con người. Một trong những nguyên lý quan trọng giúp khoa học tiếp cận khái niệm âm đức là nguyên tắc nhân quả trong tâm lý học. Hiệu ứng hành động và phản ứng đã được chứng minh. Khi một người làm điều tốt, họ sẽ có xu hướng cảm thấy hạnh phúc hơn, tự tin hơn, từ đó thu hút những điều tích cực trong cuộc sống. Ngược lại, khi một người làm điều ác, họ có thể rơi vào trạng thái căng thẳng, lo âu, thậm chí là trầm cảm, khiến cuộc sống ngày càng khó khăn hơn. Nghiên cứu từ Đại học Harvard đã chỉ ra rằng những người thường xuyên làm việc thiện có chỉ số hạnh phúc cao hơn và tuổi thọ dài hơn so với những người sống ích kỷ, thù hận. Điều này có thể giải thích tại sao những người tích âm đức, tức là làm việc thiện mà không cầu lợi, họ thường cảm thấy bình an và gặp nhiều may mắn trong cuộc sống. Ví dụ, một cô bé hàng ngày nhặt rác ở công viên mà không ai biết, em cảm thấy thanh thản và hạnh phúc. Dần dần, em luôn gặp những người tốt bụng giúp đỡ trong học tập và cuộc sống. Ngoài ra, một nguyên lý tâm lý học khác là hiệu ứng gương soi cũng có thể lý giải phần nào về nhân quả trong đời sống. Khi một người có lòng nhân hậu, họ sẽ tạo ra một môi trường tích cực xung quanh, thu hút những người có cùng năng lượng, từ đó cơ hội và vận may cũng đến với họ một cách tự nhiên hơn. Một góc nhìn khác đến từ vật lý lượng tử, lĩnh vực nghiên cứu những hạt vật chất nhỏ nhất trong vũ trụ. Theo các nhà khoa học, mọi vật thể, kể cả con người, đều phát ra một loại trường năng lượng nhất định. Những suy nghĩ, cảm xúc, hành vi của một người có thể ảnh hưởng đến tần số năng lượng này, từ đó tác động đến môi trường xung quanh họ. Những người luôn suy nghĩ tích cực, làm điều thiện sẽ phát ra năng lượng tần số cao, thu hút những điều tốt đẹp trong cuộc sống. Ngược lại, những người tiêu cực, thường xuyên oán giận hoặc làm điều ác sẽ có năng lượng thấp, dễ gặp bất hạnh. Điều này tương đồng với quan niệm dân gian về tích đức để đổi vận. Khi một người liên tục làm việc thiện, họ có thể thay đổi hoàn cảnh sống của mình theo hướng tốt hơn. Một số nhà khoa học còn nghiên cứu về hiện tượng trường sinh học của con người, cho thấy rằng những người có tâm hồn thiện lành thường có trường năng lượng mạnh hơn, giúp họ tránh được nhiều tai họa không mong muốn. Điều này có thể lý giải vì sao những người sống đạo đức dù đôi khi gặp khó khăn nhưng vẫn có thể vượt qua một cách kỳ diệu. Quan niệm dân gian cho rằng phúc đức của cha mẹ có thể ảnh hưởng đến con cháu. Dưới góc độ khoa học, điều này có thể được giải thích qua di truyền học và môi trường sống. Nghiên cứu trong lĩnh vực di truyền biểu sinh cho thấy những tác động tâm lý và hành vi của cha mẹ có thể ảnh hưởng đến thế hệ sau thông qua những thay đổi ở cấp độ gen. Ví dụ, những người sống trong môi trường yêu thương,
tích cực sẽ có biểu hiện gen khác với những người lớn lên trong môi trường tiêu cực, đầy oán giận. Điều này lý giải vì sao những gia đình có truyền thống lương thiện thường sinh ra những thế hệ con cháu tốt đẹp, thông minh và gặp nhiều may mắn hơn. Ngoài ra, theo các nghiên cứu của Đại học California, những đứa trẻ được nuôi dạy trong môi trường đạo đức, biết giúp đỡ người khác có chỉ số cảm xúc EQ cao hơn, khả năng thích nghi với xã hội tốt hơn, từ đó dễ thành công hơn trong cuộc sống. Chẳng hạn, một gia đình luôn dạy con cái cách yêu thương, chia sẻ, không chỉ giúp con cái thành công trong sự nghiệp mà còn có được một cuộc sống hôn nhân hạnh phúc, viên mãn. Đây có thể xem là một sự kế thừa phúc đức từ cha mẹ không phải theo kiểu huyền bí mà thông qua giáo dục và tác động tâm lý lâu dài. Mặc dù khoa học hiện đại chưa thể chứng minh hoàn toàn khái niệm âm đức và vận mệnh theo nghĩa tâm linh, nhưng những nghiên cứu về tâm lý học, vật lý lượng tử và di truyền học đã phần nào làm sáng tỏ mối quan hệ giữa hành động của con người và những gì họ nhận lại trong cuộc đời. Quan niệm thiện có thiện báo, ác có ác báo không còn chỉ là một lời dạy đạo đức mà thực tế đã được chứng minh qua nhiều trải nghiệm và nghiên cứu khoa học. Khi một người sống thiện lành, họ sẽ tạo ra một năng lượng tích cực lan tỏa đến những người xung quanh, từ đó ảnh hưởng đến cả cộng đồng và thế hệ sau. Dù khoa học chưa thể đo lường chính xác âm đức hay vận mệnh, nhưng thông qua các nghiên cứu hiện đại có thể thấy rằng những hành vi đạo đức, lòng tốt và cách sống của một người thực sự có ảnh hưởng đến cuộc đời họ theo nhiều cách khác nhau. Có thể nói, quan niệm về nhân quả, âm đức không phải chỉ là niềm tin tôn giáo mà còn có nền tảng khoa học nhất định. Vì vậy, việc sống lương thiện, giúp đỡ người khác không chỉ giúp chúng ta cảm thấy bình an trong tâm hồn, mà còn có thể cải thiện vận mệnh của chính mình và cả những người thân yêu. Vậy nên, muốn biết phúc đức một người ra sao, hãy nhìn vào ánh mắt, nụ cười, thần thái của họ. Tất cả đều là tấm gương phản chiếu tâm hồn. Khi tâm thiện lương, gương mặt tự khắc hiền hòa. Khi lòng an nhiên, dung mạo tự nhiên thư thái. Chẳng cần son phấn tô vẽ, chẳng cần tìm kiếm ở đâu xa. Bạn chỉ cần nuôi dưỡng một trái tim chân thành, một đời sống thiện lành, gương mặt bạn sẽ ngày càng rạng rỡ. Nếu bạn cảm thấy những lời này có ý nghĩa, hãy nhấn thích video và chia sẻ đến những người bạn quan tâm. Đừng quên đăng ký kênh Nhân Tâm Audio để tiếp tục đồng hành cùng chúng tôi trên hành trình tìm về sự an yên và hạnh phúc nhé.